Đọc xong lá thư này, tôi thở một hơi thật dài. Thở dài không phải vì em gái tôi lừa tôi, mà là vì đến hiện tại tôi vẫn chưa biết em ấy đã trải qua những gì trong 5 năm qua. Nếu tôi có thể biết sớm hơn, cho dù em ấy không giấu giếm, tôi cũng nguyện ý trao đổi với em ấy. 5 năm trước, lão già đó đã ép mẹ tự sát. Trong cơn tức giận, tôi định đưa em gái tôi ra khỏi đây. Nhưng lúc đó em gái mới chỉ 13 tuổi, tâm trí chưa trưởng thành, không muốn đi với tôi. Nếu lúc đó thủ đoạn của tôi cứng rắn hơn một chút, có lẽ... Chưa đợi tôi đau buồn, đột nhiên phía sau có tiếng ho. Quay đầu lại, đó là ông già đáng lẽ phải ở trên giường bệnh. Không biết từ khi nào đã đến phía sau tôi. Con trai, cuối cùng con cũng về rồi. Tiểu Nguyệt, nhanh rót cho anh trai con một ly nước đi. Ông ta vừa quát lên, vừa tự mình đi đến phòng tắm, dùng cốc nước lấy một cốc nước lã, rồi tự mình uống. 5 năm không gặp, tôi không ngờ ông ta lại biến thành bộ dạng này. Có lẽ đây là báo ứng. Tôi không để ý đến ông ta. Sau khi rời khỏi nhà, tôi đi thẳng đến đầu làng. Tôi muốn kiểm tra. Những gì em gái nói không thể rời khỏi làng. Rốt cuộc là không thể rời khỏi như thế nào? Chẳng lẽ còn có người ở cổng làng chặn tôi sao? Bởi vì làng không lớn. Không lâu sau tôi đã đến cổng làng. Nhưng cảnh tượng nhìn thấy trước mắt lập tức làm tôi giật mình. Chỉ thấy con đường nhỏ ra khỏi làng dẫn ra đường lớn, bị cây lớn chặn đường, tạo thành một khu rừng. Nhìn vào dấu vết của rễ cây, không giống như trồng cách đây không lâu. Nhưng tôi mới đi qua con đường này 2 tiếng trước. Nhưng cái cây này không thể xuất hiện từ hư không được. Mang theo sự nghi ngờ, tôi đang muốn bước chân vào khu rừng này. Nhưng ngay lúc này, phía sau có một giọng nói gọi tôi dừng lại. Này, tôi khuyên cậu đừng vào. Trừ khi cậu muốn đèn lồng đỏ treo trước cửa nhà mình. Quay đầu lại, chỉ thấy một người đàn ông ngậm điếu thuốc trong miệng, đứng trước một tiệm tạp hóa. Nếu tôi không đoán sai, người này chính là Quân Chính Lâm mà em gái tôi nói. Một người đàn ông trong làng tôi chưa từng gặp bao giờ. Rốt cuộc là có chuyện gì thế? Tôi tiến về phía trước hỏi. Anh ta hít một hơi thuốc lá, nhìn tôi với đôi mắt kỳ lạ. Sau đó chậm rãi trả lời. Không thể tiết lộ. Vậy anh có biết Tô Nguyệt không? Nó là em gái tôi. Tôi tiếp tục hỏi. Quân Chính Lâm không trả lời. Quay lại quầy bán hàng. Nếu cậu muốn mua một cái gì đó, tôi hoan nghênh. Nếu cậu muốn tìm tôi nói chuyện, vậy thì xin lỗi. Thứ lỗi tôi không thể theo cùng. Dù sao cũng không phải nói gì cũng được. Nghe thấy vậy, tôi chợt nhớ đến những luật bất thành văn em gái tôi đã nói. Trong làng, đừng nhắc đến những người chạy trốn khỏi làng. Ví dụ như em và mẹ. Nhận ra mình nói sai, tôi không hỏi tiếp nữa. Tôi quay lại và thấy những người trong làng lại bắt đầu nhìn tôi với ánh mắt kỳ lạ. Khóe miệng còn lộ ra nụ cười quỷ dị. Xem ra hôm nay, tôi đã 2 lần xáo phạm quy tắc trong làng mà em gái tôi nói. Quay đầu lại, Quân Chính Lâm đã chuẩn bị cho tôi một túi đồ và nói rằng tổng cộng 188 tệ, tiền mặt hay quét mã. Tôi nhận lấy cái túi. Bên trong có khoảng 10 mấy cây nến đỏ. Cần nhiều như vậy sao? Với cả, có mấy cây nến, anh lấy của tôi 188 tệ. Càng nhiều càng tốt. Yên tâm, tuyệt đối rất có giá trị. Nếu không phải em gái tôi nói anh đáng tin, tôi sẽ không là một đứa tiêu tiền như rác. Tôi vốn muốn hỏi anh ta thông tin liên lạc. Nhưng ngay từ đầu, anh ta nhìn tôi với ánh mắt khinh bỉ. Chắc cũng sẽ không đưa cho tôi cũng không hỏi nữa. Sau khi rời khỏi tiệm tạp hóa, tôi lại đi mấy con đường nhỏ có thể rời khỏi thôn như trong trí nhớ. Nhưng những con đường này hoặc là bị rừng cây chặn lại, hoặc là bị nước chảy xiết ngăn cách. Căn bản không có lối thoát.
băng qua rừng hoặc lội vào dòng nước xiết. Tôi không biết điều gì sẽ xảy ra. Nhưng em gái nói không thể rời đi, chắc chắn sẽ có nguy hiểm. Tôi bất lực đành phải quay lại đường cũ. Khi về đến nhà, đã hơn 3 giờ chiều rồi. Lão già lại nằm trên giường. Có thể là đại tiểu tiện không kiểm soát. Trong phòng ông ta tỏa ra mùi hôi thối. Tôi không quan tâm đến ông ta. Đã mệt mỏi một ngày, tôi cũng định nghỉ ngơi một chút. Dọn dẹp phòng ốc sạch sẽ sau khi tắm xong. Thời gian đã gần 5 giờ. Bầu trời dần tối dần. Nằm trên giường, tôi nhìn đi nhìn lại quy tắc làm trong thư của em gái tôi. Thực ra có một khoảnh khắc, tôi cũng nghi ngờ những gì em gái tôi nói. Dù sao thời gian 5 năm, hoàn toàn có thể thay đổi một người. Vì vậy, tôi đã sử dụng điện thoại của em gái tôi để thử gọi báo cảnh sát. Tôi nghĩ nó sẽ giống như nhiều câu chuyện khác. Điện thoại không gọi được, hoặc đối phương nói điều gì đó mà nghe không hiểu. Nhưng không ngờ, điện thoại đã được kết nối trực tiếp. Tôi và viên cảnh sát ở đầu dây bên kia kể chuyện xảy ra với mình. Họ đã nhanh chóng tra ra, ngôi làng nhỏ của chúng tôi tên là làng Tân Phúc. Ngay khi tôi nghĩ rằng tôi đã nhìn thấy hy vọng, bên kia lập tức đổ một chậu nước lạnh cho tôi. Chào ngài, chúng tôi tìm hiểu được rồi, toàn bộ làng Tân Phúc 4 năm trước bị phá hủy do xây dựng đường cao tốc. Xin hỏi anh có nhầm lẫn gì không? Khi nghe được những lời này, tôi liên tục xác nhận xem mình có gọi nhầm số không. Cũng nhiều lần xác nhận đối phương có thật sự là cảnh sát không. Tôi thậm chí còn yêu cầu họ kiểm tra vị trí của tôi. Kết quả là họ cũng không thể định vị điện thoại của tôi. Tôi cố giải thích. Nhưng chuyện này làm sao người bình thường có thể tin được? Sau khi nhận được giáo dục phê bình của đối phương, tôi nhận ra hiện thực. Những gì cảnh sát nói là sự thật. Điều đó cũng có nghĩa là bây giờ người dân trong làng này, ngoại trừ tôi ra, đều không phải là người sống. Hoặc là nói, họ không còn là những người mà tôi biết nữa. Đợi đã. Trong 5 năm qua, em gái tôi và tôi vẫn luôn giữ liên lạc. Mặc dù rất nhiều chuyện em ấy sẽ không nói cho tôi biết. Nhưng chuyện như phá bỏ chắc không đến mức giấu tôi nhỉ. Hơn nữa, nếu ngôi làng này không còn sinh vật sống, vậy tôi có lẽ đã sớm bị bọn chúng xé xác rồi. Nếu đúng như tôi đoán, vậy thì chỉ có một khả năng giải thích được tất cả. Đó chính là làng Tân Phúc mà tôi đang sống. Không cùng một không gian với hiện thực. Và ngôi làng này vẫn còn người sống. Không biết mình đã bước vào không gian này. Ngoại trừ. Chưa đợi tôi suy nghĩ xong. Đột nhiên, có tiếng gõ cửa căn phòng đóng kín. Cộc, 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 cộc. Sau tất cả những điều kỳ lạ này, tôi không dám trả lời ngay lập tức. Sau đó lại có tiếng vặn tay nắm cửa. May mà tôi có thói quen khóa cửa. Cửa không mở được. Tôi liếc nhìn thời gian. Lúc này đã là 5 giờ rưỡi chiều rồi. Lẽ nào? Mang theo nghi ngờ, tôi kéo rèm cửa ra. Lúc này mặt trời sắp xuống núi. Trên bầu trời lại sớm treo một vầng trăng tròn. Mặt trời và mặt trăng cùng sáng không phải là hiện tượng bất thường. Nhưng nửa giờ trước bầu trời vẫn còn nhiều mây bao phủ. Bây giờ chỉ còn lại vài đám mây. Thật là trùng hợp. Điều này làm tôi hơi nghi ngờ, nhưng cũng vừa vặn giải thích. Nơi này không phải là thế giới mà tôi biết. Khi anh có thể nhìn thấy trên bầu trời, mặt trăng và mặt trời xuất hiện cùng một lúc, hãy giữ cho bản thân. Trong không gian chỉ có một cánh cửa. Bất cứ thứ gì gõ cửa đều không được mở. Cũng đừng trả lời. Điều này tương ứng với quy tắc này. Lúc này mặt trời dần dần biến mất ở chân trời. Bên ngoài phòng không còn tiếng động nữa. Mọi thứ dường như trở lại yên tĩnh. Nhưng khi tôi kéo rèm cửa lại, quay người lại, trước khi kết thúc, bạn nhớ nhấn like và đăng ký kênh để mình có động lực làm thêm nhiều video hơn nhé.
Hẹn gặp lại bạn trong những video sau.